welcome back to Misamisu Channel. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Misamisu Cô giáo núi rừng. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn đến các bạn cách để có thể hỏi cũng như là trả lời, nói về những kế hoạch trong tương lai của mình các bạn nha. Các bạn hãy theo dõi video này và hãy đọc theo video của mình. Và bạn đã biết cách để nói về những dự định, những kế hoạch trong tương lai của mình rồi đấy. Chúng ta cùng đi nè. Đầu tiên, mình muốn hỏi là năm nay bạn có kế hoạch gì chưa? Có dự tính gì chưa? Thì mình sẽ hỏi là What are your plans this year? What are your plans this year? Cách thứ hai, bạn có thể hỏi đó chính là What are you planning to do this year? What are you planning to do this year? Cách thứ ba, What are you doing tonight? Tối nay bạn muốn làm gì ta? What are you doing tonight? Hoặc bạn cũng có thể hỏi là thứ sáu tuần này có gì chơi vui không? Thứ sáu tuần này có dự định làm gì vui không? Are you doing anything fun this Friday? Are you doing anything fun this Friday? Một cách hỏi nữa đó chính là be going to. Chẳng hạn như bạn hỏi là cuối tuần này bạn có dự định làm gì không? Thì bạn sẽ hỏi là What are you gonna do this weekend? What are you gonna do this weekend? Có nghĩa là What are you going to do this weekend? Cuối tuần này bạn có làm gì không? What are you gonna do this weekend? Bây giờ bạn muốn hỏi là Tết năm nay có về quê không? Tết năm nay có về quê không? Thì bạn sẽ hỏi là Are you traveling to your hometown this Tết holiday? Are you traveling to your hometown this Tết holiday? Bạn cũng có thể hỏi là Are you planning to travel to your hometown on Tết holiday? Are you planning to travel to your hometown on Tết holiday? Hoặc bạn cũng có thể hỏi ngắn gọn là Are you going back to your hometown this Tết holiday? Are you going back to your hometown this Tết holiday? Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để nói về những dự định, những kế hoạch trong tương lai của mình bạn nha. Đầu tiên đó chính là be going to. Bạn có thể nói là I'm gonna take up an English class this year. Năm nay mình sẽ bắt đầu theo học một lớp tiếng Anh. I'm gonna take up an English class this year. Take up là bắt đầu theo học một môn học nào đó. Bây giờ bạn nói là tuần này mình sẽ bắt đầu theo học môn bơi lội. Thì bạn sẽ nói là I'm taking up a swimming class this week. I'm taking up a swimming class this week. Thứ hai, bạn có thể nói đó là I'm planning to. Mình lên kế hoạch để làm cái gì đó. I'm planning to go on a vacation with my family this weekend. I'm planning to go on a vacation with my family this weekend. Cuối tuần này thì mình sẽ đi nghỉ mát với gia đình của mình. Go on a vacation bằng nghĩa với go on holiday, có nghĩa là đi nghỉ. Hey, are you doing anything fun tonight? I'm watching football match. I'm watching a football match. Tối nay mình sẽ coi một trận đá banh. I'm watching a football match tonight. I'm watching a football match tonight. Bây giờ bạn mới nói là mình chưa có kế hoạch gì cả. I don't have any plans. I don't have any plans. Hoặc bạn cũng có thể nói là I don't have any plans yet. Yet có nghĩa là chưa. I don't have any. Như vậy là bạn đã xem xong một cái video rất là ngắn gọn nhưng cũng rất là đầy đủ về cách để hỏi và trả lời, nói về những cái kế hoạch dự định trong tương lai của mình.
So, what are you planning to do tonight? Vậy thì tối nay bạn sẽ định làm gì nào? Are you doing anything fun tomorrow? Ngày mai bạn có làm gì vui không? Tell me about your plans this weekend. So you can comment below and tell me about what are you planning to do this summer vacation. Bạn cũng có thể comment xuống bên dưới cho mình biết là mùa hè này bạn dự định làm gì nha. Mình sẽ ngừng video của mình tại đây và hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo của mình. Những video chia sẻ về các từ vựng đơn giản, những cấu trúc câu trong giao tiếp thường ngày như thế này, cũng như những trải nghiệm vô cùng thú vị, vô cùng bổ ích. Xin chào và hẹn gặp lại.